Vâng, Thanh Hương xin cảm ơn quý vị đến với chương trình hôm nay và ngày mai. Hôm nay Thanh Hương xin giới thiệu quý vị đến một người khách rất là đặc biệt. Ông ta là ông ta là Chief Police, là cảnh sát trưởng của thành phố Westminster. Xin quý vị đón chào ông cảnh sát trưởng của thành phố Westminster, đó là ông Roy Campos. Hello, Chief. Good morning, Campos. Terry. Thank you. Good morning. And một người khách nữa mà đi cùng với ông đó là Detective Henry Trần, là cảnh sát điều tra. Xin chào anh Henry. Xin chào. Dạ vâng. Thưa quý vị, ông để nói một tí về cảnh sát trưởng Roy Campos. Ông là có trong ngành 44 năm kinh nghiệm rồi thưa quý vị, trong ngành cảnh sát. Ông bắt đầu sự nghiệp của ông bằng một người cảnh sát viên, và từ đó ông đã lên làm một cảnh sát trưởng 30 năm của các thành phố Signal Hill, Inglewood và Bell. Và ông đã là một cảnh sát tạm thời cho thành phố Westminster từ tháng 6 năm 2016 cho đến tháng 2 năm 2017. Và hiện giờ ông đã được mời, ông đã về hưu từ năm 2009, nhưng đã được mời vào thành phố Westminster để làm một cảnh sát thị trưởng tạm thời. We know that you retired already, Chief Campos, and you will call back. How did you feel when you feel, oh, I already retired? What's the reason why you come back and be our just a temporary chief right now? Yes, I retired 11 years ago from Wow. Downey Police Department. And I was called initially 4 years ago by Westminster Police Department to help the city, to help the police department, because there was a period of time where there was no permanent chief. So they called me to work as a temporary interim police chief because I had experience. I see. Okay. Ông nói là ông trở lại vì có những cái kinh nghiệm của cảnh sát, thành ra thị trưởng thành phố Westminster đã mời ông lại để làm một cảnh sát trưởng tạm thời bây giờ. Và nói đến một người rất là trẻ tuổi, đó là cảnh sát điều tra Henry Trần. Xin anh cho biết thêm về một tí về anh ạ. Thì Henry là sinh đẻ ở thành phố Westminster, xong rồi bắt đầu làm cảnh sát hồi 21 tuổi với Los Angeles County Sheriff. Yeah. Làm ở bên đó khoảng 1 năm rưỡi, mà làm trong tù á. Wow. Xong rồi sau khi 1 năm rưỡi thì Henry apply qua đây. Xong rồi bây giờ làm được Westminster gần 3 năm rưỡi rồi. Dạ vâng. Bây giờ là cảnh sát điều tra Henry Trần không phải là cảnh sát bình thường nữa mà lên là detective, phải không ạ? Dạ đúng. Thì Henry làm cảnh sát viên ở ngoài đường á. Dạ. Làm khoảng 2 năm rưỡi. Xong rồi hồi tháng 1 năm 2021 thì mới lên chức được. Dạ vâng. Oh, wow. Vâng, thưa quý vị, một cái đề tài ngày hôm nay mà đã được rất là quan tâm, đã nói rất là nhiều trong cộng đồng của người Á Châu, đó là hate crime, tức là cái tội thù hận ghét. Thì những cái câu hỏi sau đây, cảnh sát trưởng Roy Campos cũng như cảnh sát điều tra Henry Trần sẽ giúp chúng ta những cái thắc mắc đó. And our first question for you, Chief, is as you know, the hate crimes has been escalating, has been the main thing everybody worries, especially the elderly and the women. And we just want you to explain to us, there's two types of hate. There's a hate incident and a hate crime, and what are the differences? Yes, there are two, Terry. A hate crime is the most serious, and it is subject to the harshest penalty. The other category is a hate incident, which is not a crime, but it can be kept for statistics. So the hate crime can be one of three things: an act of violence against a person that results in injury, or making a threat of violence against someone that can be carried out, or inflicting property damage belonging to an Asian person or Pacific Islander. And the hate incident does not involve a physical injury. It involves hate speech. Maybe taking a piece of paper of hatred and putting it on the pole or someone's house, or maybe having hateful
symbols, perhaps, for example, of white nationalism symbols and putting it on the property of an Asian American, Pacific Islander, or for that matter, any person of color or gender. I see. Do you want to translate that? Henry translate. Ooh, Yeah. It's okay. Oh, I'll do it if I I miss forgot the anything. first You part. can Keep it help. short. yeah. Ok, thưa ông nói là giữa cái tội thù hận và một cái sự ghét đó, nó khác nhau là khi mà chúng ta đánh một người nào, chúng ta làm hư những cái property của họ như là xe cộ hoặc là bị thương tích cái người đó thì nó trở thành một cái tội, nó gọi là hate crime. Còn cái hate incident á, là mình có thể mình chỉ nói người ta hoặc là mình lấy những cái giấy tờ, giấy bút mình viết lên, mình nói là tôi yêu cầu quý vị, tôi ghét hoặc là những cái đó, thì những cái đó nó không phải là một cái tội và họ sẽ không bị bắt, đúng không ạ? Đúng. Oh, okay. So if a person came up to me and said, you know, go home, or I don't like you because you're Asian, so that person does not get arrested, or I cannot report that? It can definitely be reported because that is a hate incident. And we need the police, we need to keep track of those because that lets us know the trends, what's happening in our city. Okay. Thanh Hương hỏi ông là nếu mà một người nào tới nói là tôi không thích cô vì cô là người da vàng, thì cái đó có phải cảnh sát có được báo cáo và người đó có bị bắt hay không? Thì ông Chief nói là cái đó mình phải nên thông báo với cảnh sát để họ làm một cái biên bản, nhưng mà họ sẽ không bắt cái người đó. So that person don't get arrested. No. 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 Do the police even talk to that person? They could. They could. Because if this person is someone who is continually doing this, well, maybe there's enough cause to talk to that person to prevent a crime from happening. I see. Anh Hương hỏi là ông là cảnh sát có bắt cái người mà nói chuyện nặng lời với mình như vậy không? Thì ông nói là không bắt cho đến khi nào mà họ tiếp tục làm nhiều nữa thì cảnh sát phải nói chuyện, và từ cái đó họ sẽ chống đến cái tội thù hận ghét để cho mình, cái người đó bị thương tích. Và một cái câu hỏi nữa thì thưa ông, những cái yếu tố nào chính để cho biết là người đó mang một cái tội thù hận? What are the key indicator that a hate crime have been committed? Okay. A hate crime has been committed if someone hits someone else because of their race or nationality or their gender. So an act of violence against somebody, that is a hate crime. Or if someone scares somebody and threatens to do violence and they can actually do it, that is a hate crime too. But a threat is only a verbally. Would that consider a hate incident instead? No, because if the person, if I am here and I'm threatening to hit you because of your race or your gender, and I'm close enough, I could hit you. So that, you shouldn't have to be afraid like that. That's a crime. But if I'm in New York City calling you and saying I'm going to hit you, well, I can't hit you from New York City. So that could be considered hate speech. Oh, I see. But yeah, it's hateful. It's still wrong. But you have to be able to actually do it if we threat, or actually hit somebody, or if I break this table because I don't like you because you're Asian. That's property damage. That's a crime. I see. Thưa ông Chief nói là khi mà một người nào đánh mình hoặc là họ dùng những cái verbal bằng miệng mà họ đe dọa mình, họ hăm dọa mình, ví dụ như họ rất là gần với mình và họ nói là tôi sẽ đánh cô, tôi sẽ đánh bà, thì cái đó là những cái yếu tố chính để chúng ta có thể nói là người đó đang
phạm một cái tội thù hận mình hate crime mà quý vị có thể gọi cảnh sát, và mà ông nói là chúng ta không phải sợ khi mà những cái chuyện nó xảy ra. Why is it important to respond to hate crime quickly and effectively? Thanh Hương hỏi ông là tại sao những cái sự kiện mà bị hành hung, bị tấn công về cái tội thù hận màu da, ghét chủng tộc á, tại sao mình phải thông báo ngay lập tức và không đợi? Go ahead. Yes. Well, a victim of hate crime needs, we ask, because it's the best thing to do is to report it to the police quickly. And there's a couple of reasons. The main reason is because the quicker we're notified of the crime, the more chance we have to catch the criminal. The quicker it's reported, the better chance we can catch that person. But how quick does the police respond to those kind of hate crime? Sure. If someone commits a violent act upon somebody over here, they hit somebody with a club because they don't like that they're from a different country or a gender or nationality. We in Westminster, we have a history of responding quickly to these crimes of violence because our officers know the city very well. Very well. That's good to know. Thanh Hương hỏi ông là khi mà khi mà cảnh sát làm sao lẹ cỡ nào khi mà chúng ta bốc phone ra, chúng ta nói tôi đang bị hành hung hay tôi đang bị hate crime, thì ông cảnh sát sẽ tới một cách nào nhanh chóng hơn? Thì ông nói rất là nhanh, vì cảnh sát ở thành phố Westminster biết cái khu này và họ sẽ tới ngay lập tức khi mà chúng ta bị những cái hành hung. Thưa quý vị, xin quý vị đừng rời chương trình hôm nay và ngày mai. Chúng tôi sẽ trở lại và để cảm ơn các cơ sở thương mại bảo trợ cho ngày hôm nay. Thì trong lúc giải lao, chúng tôi sẽ mời cảnh sát trưởng cũng như ông cảnh sát điều tra Henry Trần, chúng ta sẽ dùng trà trong lúc giải lao. Xin cảm ơn quý vị, đừng rời chương trình, chúng tôi sẽ trở lại ngay. Xin cảm ơn. Nước khử trùng với sức mạnh thiên nhiên chỉ có nước, muối, giấm và điện tạo ra một dung dịch khử trùng mạnh hơn bleach 100 lần mà quý vị không cần đeo găng tay, không mùi hôi, và đặc biệt nhất chúng ta có thể sản xuất ngay tại nhà. Diệt 99.999 các vi trùng, vi khuẩn, virus của gia đình COVID-19 đã được chứng nhận an toàn sử dụng cho người và súc vật bởi EPA và CDC. Hãy dùng nước khử trùng với sức mạnh thiên nhiên cho căn nhà của bạn sạch và an toàn hơn. Gọi ngay mua lẻ lẻ.com 714 418 2243 418 2243. Thương nhau múc chén chè xanh, làm tô mì Quảng em mời chị ăn liền. Phở Quyên 714 896 0928 896 0928. Mời quý vị đến thưởng thức ngay tô mì Quảng Phan Thiết tại Phở Quyên.